Hello, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ nói về chủ đề sự trở lại ngoạn mục của báo cáo. Nhà cửa vô địch Premier League, Leicester đã chính thức giành quyền trở lại hạng đấu cân nhất nước Anh chỉ sau một mùa giải xuống hạng. Hàng ngàn cổ động viên Leicester đã xuống đường ăn mừng cảnh tượng điên rồ không khác nào mùa hè 2016 khi họ bất ngờ lên ngôi vô địch Premier League. Thất bại của Leeds 0-4 của Leeds trước Bucharest tại vòng 45 đã giúp đội chủ sân King Power mở tiệc. Leicester hiện đã dẫn đầu bảng xếp hạng giải nhất Anh với 94 điểm, nhiều hơn 4 điểm so với đội thứ hai là Leeds. Trong khi Leeds chỉ còn một trận cuối cùng của mùa giải, Leicester vẫn còn 2 trận. Một trong 2 chiếc vé tăng hạng trực tiếp Premier League đã thuộc về thầy trò Enzo Maresca. Leicester cũng chính thức vô địch Championship vào từ 2 tuần sau nhờ đánh bại Brighton kèm điều kiện đội thứ 3 Ipswich không thắng Hull City ở trận đấu vào rạng sáng ngày mai. Thăng hạng nhờ Maurice Catalan, Leicester City từng bay cao trong nửa đầu mùa giải trước khi sa sút vào những tháng cuối mùa. Tuy nhiên, toàn quân của huấn luyện viên Enzo Maresca đã kịp phục hồi để hoàn tất mục tiêu thăng hạng. Chiến thắng giòn giã 5-0 trước Southampton vào 24/4 là trận thắng thứ 2 liên tiếp của Leicester, đánh dấu phong độ hồi sinh của đội bóng từng rơi vào khủng hoảng trong nửa sau mùa giải. Trước đó, vào giữa tháng 2, Leicester tưởng như đã cầm chắc chức vô địch giải hạng nhất Anh 2023-2024. Đội bóng của Maresca bỏ xa tới 12 điểm so với đội nhì và 14 điểm so với đội thứ 3. Lối chơi của Leicester dưới thời Maresca đã gây ấn tượng mạnh. Vị huấn luyện viên người Italia mang tới triết lý được gọi là Maurice Catalan biến Leicester thành một cỗ máy cơ động, tấn công trực diện, chuyền bóng mượt mà và ưu tiên kiểm soát bóng. Nhưng Leicester đã bất ngờ rơi tự do. Họ khởi đầu năm 2024 bằng những màn trình diễn kém cỏi trước Coventry với trận thua 1-3 ngay trên sân khách và Ipswich với tỷ số là 1-0. Báo cáo thua thêm 6 trận nữa từ giữa tháng 2 đến tháng 4, tạo cơ hội cho Leeds và Ipswich áp sát trên bảng xếp hạng. Nhưng rất may khi Leicester chùn bước, những đối thủ cạnh tranh cũng đánh mất những điểm số quan trọng. Đội bóng của Maresca chưa từng phải rời khỏi ngôi đầu kể từ khi lên vị trí số 1 ở vòng 9. Tuy nhiên, vẫn chưa chắc điều gì đang chờ đợi Leicester ở Premier League mùa giải tới. Đội chủ sân King Power sẽ phải đối mặt với một ủy ban thanh tra độc lập sau khi họ bị cáo buộc vi phạm các quy tắc về lợi nhuận và tính bền vững (ESG) liên quan đến 3 năm cuối cùng của Leicester ở Premier League.